Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay nhân một ngày trời mưa lạnh thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm món đậu hũ chiên mắm sả ớt. Món này tuy đơn giản nhưng ăn với cơm nóng thì cực kỳ ngon và hao cơm. Bây giờ các bạn vào bếp cùng mình nhé. Đây chính là những nguyên liệu mình chuẩn bị cho món ăn này. Trước khi chiên thì mình hãy thấm bớt nước trên miếng đậu hũ nhé. Sau đó thì cắt thành từng miếng vừa ăn theo ý của các bạn. Mình thì cắt đậu thành miếng bảng to như vậy nhá, để ngấm sốt tốt hơn. Mình có chuẩn bị thêm một vài tép tỏi, đập dập băm nhỏ ra. Sả mình chuẩn bị là 5 cây sả, dùng nhiều một chút cho thơm nhé. Cũng đập dập và băm nhỏ ra. Mình có băm thêm 3 quả ớt cay. Nếu mà các bạn không ăn cay được thì có thể dùng ớt sừng cho món ăn thêm đẹp mắt. Trước khi chiên đậu thì mình sẽ dùng vài thìa bột bắp để áo một lớp quanh miếng đậu. Cách làm này giúp cho đậu ngấm sốt tốt hơn gấp 3 lần, mà lại giữ được độ ẩm và độ béo bên trong miếng đậu, không bị khô xơ như chiên thông thường. Đó, các bạn áo bột đều xung quanh như vậy. Mình dùng chiếc chảo nhỏ chiên đậu để tiết kiệm dầu ăn, vì chiên đậu sẽ cần ngập dầu một chút. Nhìn miếng đậu phồng căng lên rất là ngon. Chiên trên lửa vừa cho tới khi đậu vàng đều thì mình vớt ra nha. Tiếp theo mình đi pha sốt nước mắm, bao gồm 3 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh đường, 2 thìa canh tương ớt, thêm vào khoảng 2 thìa nước lọc để hòa tan và trộn đều lên. Công thức này mình đã căn chỉnh rất là chuẩn, các bạn nhớ lưu lại nha, vì chỉ cần lệch 1 thìa nước mắm hay 1 thìa đường là vị sẽ khác ngay. Chuẩn bị một chiếc chảo lớn hơn để sốt đậu, thêm vào khoảng 3 thìa dầu vừa chiên xong. Đầu tiên mình sẽ phi thơm tỏi trước. Sau đó thì cho toàn bộ số sả ớt băm vào. Lúc này thì sả sẽ hút dầu ăn, tuy nhiên không cần phải cho thêm dầu nha. Mình chỉ đảo khoảng 30 giây nữa thôi, cho sả vừa dậy mùi thơm mà lại không bị khô. Lúc này mình mới đổ phần nước sốt mắm vào và nguấy đều một lúc cho sôi. Khi mà nước sốt đã bắt đầu sánh sệt lại thì mình hạ nhỏ lửa và thêm đậu vào áp chảo đều hai mặt nha. Lúc này các bạn cần phải nhanh tay vì phần sốt sẽ cạn rất là nhanh. Sau khi mình áp chảo một mặt rồi thì sẽ lật lại luôn. Các bạn lưu ý đây là sốt đậu chứ không phải là rim nha. Sốt là khi nước sốt sệt rồi mới cho đậu vào, thì mình thấy cách làm này rất là ngon. Còn nếu mà rim lâu trong phần nước sốt loãng thì hương vị cũng sẽ thay đổi và miếng đậu sẽ bị mềm bùng bục không ngon. Đó, áp chảo cho tới khi phần nước sốt rút hết vào đậu là được. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món đậu hũ chiên mắm sả ớt. Trông thì đơn giản nhưng hương vị rất là ngon luôn mọi người ơi. Từng miếng đậu đẫm sốt đậm đà, thơm cay nồng của sả và ớt. Món này ăn với cơm nóng rất là ngon luôn. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.